Vụ cô gái bị ép quỳ ở Bắc Ninh, chủ quán dùng dép đánh vào mặt nạn nhân. Sau khi quay trực tiếp và phát trên Facebook sự việc đe dọa và bắt cô gái quỳ gối, thì Nguyễn Văn Thiện còn dùng dép đánh vào mặt cả nạn nhân. Liên quan đến vụ cô gái bị chủ quán bắt quỳ gối ở Bắc Ninh tối ngày 20 tháng 8, thì Công an tỉnh Bắc Ninh cho biết xác định vụ việc có dấu hiệu vi phạm pháp luật. Giám đốc Công an tỉnh đã chỉ đạo Công an thành phố Bắc Ninh phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự tập trung xác minh và làm rõ. Và qua quá trình điều tra và xác minh, thì vụ việc trong clip xảy ra vào tối ngày 18 tháng 8 tại quán ăn Nháng Nướng Hiển Thiện ở phường Đại Phúc, thành phố Bắc Ninh. Người đàn ông ép người phụ nữ quỳ dưới đất chính là Nguyễn Văn Thiện, sinh năm 1973 ở phường Đại Phúc và là chủ quán. Còn người phụ nữ trong clip là chị DTH, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại xã Yên Mỹ, huyện Yên Mỗ, tỉnh Ninh Bình. Quá trình xảy ra sự việc thì Nguyễn Văn Thiện đã sử dụng điện thoại di động cá nhân quay trực tiếp trên trang Facebook nickname là Nháng Nướng Hiển Thiện. Sau khi quay phát trực tiếp xong thì Nguyễn Văn Thiện cùng dùng dép đánh vào mặt chị DTH. Do quá căng thẳng và sợ hãi thì chị DTH ngã ra sàn bất tỉnh và được bạn bè đưa đi bệnh viện để điều trị. Và tại cơ quan công an thì Nguyễn Văn Thiện đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội và mục đích phát livestream lên mạng xã hội Facebook làm nhằm nhục chị DTH trước cộng đồng mạng và đe dọa dằn mặt chị DTH không được tiếp tục đăng tải thông tin về quán Nháng Nướng Hiển Thiện. Và căn cứ theo tài liệu chứng cứ thu thập được thì ngày 19 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Bắc Ninh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Văn Thiện về tội làm nhục người khác theo quy định tại điều 155 Bộ luật hình sự năm 2015. Và tối cùng ngày 20 tháng 8 thì chia sẻ với nhóm phóng viên, chị DTH cho biết bản thân chị đã đến Công an thành phố Bắc Ninh để khai báo toàn bộ sự việc và làm đơn tố cáo Nguyễn Văn Thiện. Và theo chị Hát, hiện giờ chị vẫn chưa đi làm lại được. Chị mong cơ quan chức năng sớm làm rõ sự việc, trả lại công bằng cho chị. Và gia đình chị Hát ở nhà cũng rất lo lắng khi nhìn chị bị người khác lăng mạ và sỉ nhục. Mấy ngày nay thì tôi vẫn rất sợ hãi và không dám đi ra ngoài đường. Tôi lo sợ sẽ ảnh hưởng đến gia đình, đặc biệt là đến con nhỏ. Tôi là một người dân tỉnh khác ra đây để làm ăn và buôn bán con tôm con tép hàng ngày để mưu sinh và kiếm sống. Tôi không hề có ý định xấu hay là hãm hại của quán. Và nếu như tôi có ý định xấu thì tôi sẽ phải dùng Facebook ảo, chứ tôi không dám dùng Facebook thật để đăng bài như vậy, chị Hát phân trần. Và sau khi chị Hát đăng bài lên nhóm thì chủ quán Nháng Nướng Hiển Thiện đã tìm Facebook của chị và nhắn chị đến quán để nói chuyện. Đến tối ngày 18 tháng 8 thì chị Hát cùng với bạn đến gặp chủ quán thì bị người này liên tục chửi mắng, văng tục, đe dọa và dọa dẫm và yêu cầu chị phải quỳ xuống để xin lỗi. Họ yêu cầu và bắt tôi quỳ xuống để xin lỗi, chứ không phải là tôi tự nguyện như họ nói, chị Hát cho biết. Và tại đây thì những người tại quán còn lấy điện thoại của chị xóa hết hình ảnh, đồng thời bắt chị Hát phải đăng đính chính lên trang Facebook với nội dung: do tôi bị kẻ xấu xúi giục nên có ý đồ không tốt. Cô chú ở đây làm ăn uy tín và chất lượng, phục vụ nhiệt tình, nơi tin cậy để các bạn ăn uống và tổ chức sự kiện. Và chị Hát cho biết chị không tự ý bỏ giun sán vào đồ ăn trong quán. Và khi bị đe dọa thì chị Hát quá sợ hãi, sau đó thì được bạn bè đưa vào viện để thăm khám. Hiện tại thì cơ quan công an vẫn đang tiếp tục phối hợp điều tra để xác minh, mở rộng vụ án để xử lý nghiêm minh trước pháp luật. Vụ cô gái bị ép quỳ ở Bắc Ninh, khởi tố và bắt tạm giam nhân viên quán Hiển Thiện. Công an thành phố Bắc Ninh vừa khởi tố và bắt tạm giam nhân viên quán ăn về hành vi làm nhục người khác trong vụ việc cô gái bị ép quỳ gối ở quán nướng vì phản ánh đồ ăn có giun sán. Liên quan đến vụ án cô gái bị chủ quán bắt quỳ gối ở Bắc Ninh sáng ngày 21 tháng 8 thì thiếu tá Nguyễn Mạnh Hùng, đội trưởng đội cảnh sát hình sự Công an thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh cho biết đơn vị này vừa bắt tạm giam nhân viên quán nướng để tiếp tục điều tra và làm rõ sự việc. Cụ thể thì Công an thành phố Bắc Ninh đã ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam 2 tháng đối với Lăng Vân Vân, sinh năm 1993, trú tại Bồ Lý, Tam Đảo, Vĩnh Phúc, là nhân viên quán ăn về tội làm nhục người khác theo điều 155 Bộ luật hình sự năm 2015. Và theo phía cảnh sát thì Lăng Vân Vân là nhân viên quán Nháng Nướng Hiển Thiện ở số 42 Trần Đăng Đạo, phường Đại Phúc, thành phố Bắc Ninh. Bước đầu thì Lăng Vân Vân khai nhận rằng
Vân được Nguyễn Văn Thiện, chủ quán, nói rằng viết sẵn một bản tường trình với nội dung là chị Hát có ý đồ xấu với quán Hiền Thiện nên đã đăng ảnh bóc phốt và Hát xin nhận lỗi và đính chính lại quán Hiền Thiện chỉ làm ăn uy tín. Sau đó thì tờ tường trình này được Vân đưa cho Thiện để bắt chị Hát ký tên xác nhận. Quá trình Thiện chửi bới đe dọa bắt chị Hát quỳ xuống thì Thiện trực tiếp dùng điện thoại di động của mình và mở tài khoản Facebook Nhắng Nướng Hiền Thiện để mở chế độ quay phát sóng livestream. Sau đó thì Thiện đưa máy cho Vân trực tiếp cầm điện thoại để quay clip trên. Và với hành vi trên thì công an thành phố Bắc Ninh xác định Lăng Văn Vân là đồng phạm tích cực với Nguyễn Văn Thiện, chủ quán, có hành vi lăng mạ và bắt cô gái quỳ xin lỗi. Còn theo công an tỉnh Bắc Ninh thì tối ngày 17 tháng 8 thì chị DTH đến ăn tại quán Nhắng Nướng Hiền Thiện và phát hiện ra trong thức ăn có sán lợn. Chị DTH đã chụp ảnh và đăng tải lên trang Facebook Đồ ăn vặt Bắc Ninh với nội dung rằng đồ ăn của quán có sán. Và khi biết bài đăng trên thì Nguyễn Văn Thiện đã nhờ bạn bè đi tìm và hẹn chị DTH đến quán ăn để nói chuyện. Và sau khi biết thông tin chủ quán đang đi tìm mình thì tối ngày 18 tháng 8 chị DTH đã chủ động đến quán Nhắng Nướng Hiền Thiện để giải quyết. Và khi chị DTH đến quán thì Nguyễn Văn Thiện đã yêu cầu chị quỳ dưới sàn nhà, sau đó thì chửi bới đe dọa và ép chị DTH phải xin lỗi. Và bên cạnh đó, đối tượng còn yêu cầu phải gỡ bài đăng trên trang Facebook Đồ ăn vặt Bắc Ninh với nội dung là đồ ăn của quán Nhắng Nướng Hiền Thiện có sán và phải đăng lại bài đính chính với nội dung quán phục vụ rất tốt. Và trong suốt quá trình xảy ra sự việc thì Nguyễn Văn Thiện sử dụng điện thoại di động cá nhân quay phát trực tiếp trên trang Facebook Nhắng Nướng Hiền Thiện. Sau khi quay phát trực tiếp xong thì Nguyễn Văn Thiện còn dùng dép đánh vào mặt chị DTH. Do quá căng thẳng và sợ hãi thì chị DTH đã ngã ra sàn bất tỉnh nhân sự và sau đó thì được bạn bè và người thân đưa đi bệnh viện để điều trị. Và tại cơ quan công an thì Nguyễn Văn Thiện đã khai nhận toàn bộ sự việc và hành vi phạm tội. Và mục đích của hắn khi phát livestream trên mạng xã hội Facebook chính là làm nhục chị DTH trước cộng đồng mạng và đe dọa dàn mặt chị DTH không được tiếp tục đăng tải thông tin về quán Nhắng Nướng Hiền Thiện của mình. Và căn cứ vào các tài liệu chứng cứ thu thập được thì ngày 19 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bắc Ninh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Văn Thiện về tội làm nhục người khác quy định tại điều 155 Bộ luật hình sự 2015. Vụ cô gái bị ép quỳ ở Bắc Ninh, phạt quán ăn 30,5 triệu đồng do vi phạm an ninh thực phẩm. Quán ăn Nhắng Nướng Hiền Thiện đã bị lực lượng chức năng xử phạt số tiền là 30,5 triệu đồng do các vi phạm về vệ sinh an toàn thực phẩm. Ngày 21 tháng 8, thì Ủy ban Nhân dân thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh cho biết đã ra quyết định xử phạt hành chính ông Nguyễn Văn Thiện, chủ quán Nhắng Nướng Hiền Thiện ở đường Nguyễn Đăng Đạo, phường Đại Phúc, số tiền là 30,5 triệu đồng do vi phạm về an toàn thực phẩm theo Nghị định số 115/2008 NDCP. Đây là quán ăn đang gây bức xúc trong dư luận vì bắt cô gái phải quỳ gối xin lỗi khi bóc phốt đồ ăn có sán lên mạng xã hội Facebook xảy ra ngày 18 tháng 8. Và theo đó, sau khi kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện quán Nhắng Nướng Hiền Thiện đã có hành vi vi phạm về vấn đề vệ sinh an toàn thực phẩm. Cụ thể thì theo biên bản xử phạt, tại khu vực chứa đựng, kho bảo quản có hoặc không đầy đủ các giá kệ, biển tên, nội quy, quy trình chế biến vệ sinh, tường, trần, nền nhà, khu vực sản xuất, kinh doanh, kho bảo quản bị thấm nước, rạn nứt và ẩm mốc. Và bên cạnh đó thì quán ăn đã sử dụng người trực tiếp chế biến thức ăn mà không đội mũ, đeo khẩu trang, không cắt ngắn móng tay, không sử dụng găng tay khi tiếp xúc trực tiếp với thực phẩm chín. Nơi chế biến kinh doanh bảo quản thì có côn trùng, động vật gây hại xâm nhập. Và quán thì không thực hiện hoặc là thực hiện không đúng quy định của pháp luật về chế độ kiểm thực 3 bước, không thực hiện hoặc là thực hiện không đúng quy định của pháp luật về lưu mẫu thức ăn và biên bản xử phạt đã nêu. Và trước đó thì tối ngày 19 tháng 8, đoàn liên ngành thành phố Bắc Ninh do ông Đặng Quang Ảnh, trưởng phòng y tế thành phố làm trưởng đoàn, đã tiến hành kiểm tra công tác đảm bảo an toàn thực phẩm và công tác phòng chống dịch Covid-19 tại quán Nhắng Nướng Hiền Thiện. Và theo biên bản của đoàn kiểm tra thì quán Nhắng Nướng Hiền Thiện đã có rất nhiều vi phạm trong việc chế biến và lưu mẫu thức ăn. Và tại thời điểm kiểm tra thì quán ăn không xuất trình được giấy tờ thủ tục pháp lý có liên quan đến hoạt động kinh doanh. Cơ quan chức năng đã tiến hành lập biên bản và yêu cầu chủ quán trong quá trình hoạt động phải thực hiện đúng quy định về phòng chống dịch Covid-19, đảm bảo khoảng cách giữa các bàn và có vách ngăn giữa các bàn, có dung dịch sát khuẩn, nhân viên thì 100% phải đeo khẩu trang khi phục vụ. Và cũng trong sáng ngày cùng ngày 21 tháng 8 thì công an thành phố Bắc Ninh đã ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam 2 tháng đối với Lăng Văn Vân, sinh năm 1993, trú tại Bồ Lý, Tam Đảo, Vĩnh Phúc,
nhân viên của quán ăn về tội làm nhục người khác theo quy định tại Điều 155.